Phần quan trọng trong việc quản lý chăm sóc sức khỏe cho thân nhân và bạn bè là đào tạo một danh sách trong toàn diện thuốc men và thân nhân hoặc bạn bè của bạn đang dùng. Danh sách này là phải cho biết các loại thuốc dùng để chữa bệnh gì và những loại thuốc này uống thế nào. Và thêm nữa, danh sách phải phản ánh những thông tin mới nhất đã nhận được từ bác sĩ hoặc dược sĩ của gia đình hay người thân của bạn. Hãy nhìn vào danh sách mẫu và những điều bạn nên suy nghĩ. Trước hết là có một dược phẩm có thể thương hiệu và loại thuốc uống không nhãn hiệu. Đôi khi chúng được sử dụng hoán đổi cho nhau qua những chuyên gia y tế. Điển hình là thuốc Tylenol là thuốc thương hiệu và thuốc acetaminophen là thuốc không nhãn hiệu. Tiếp theo là một mô tả về thuốc có thực sự giống nhau như thế nào. Chẳng hạn như một viên thuốc màu đỏ hoặc là thuốc nước màu xanh. Liều lượng cho thấy là liều thuốc duy nhất là số thực tế của viên thuốc, viên con nọng hoặc lượng chất lỏng. Bạn theo dõi liều lượng thuốc của mỗi viên thuốc mà thân nhân hoặc bạn bè đang sử dụng. Và cách dùng thuốc như thế nào, thường uống trong ngày giờ nào. Thí dụ như thuốc uống 2 lần mỗi ngày. Bữa ăn. Nếu bạn hoặc người thân trong gia đình bạn gặp khó khăn khi nuốt viên thuốc hoặc từ chối không dùng thuốc. Cột cách dùng thuốc sẽ thể hiện cách tốt nhất hoặc dễ dàng nhất bởi một chuyên gia đình về sức khỏe. Gia sức khỏe chỉ dẫn uống thuốc nước hơn là thuốc viên bởi vì khó nuốt được. Và bác sĩ nên ghi lại những loại thuốc phiền hà này vào hồ sơ của bệnh nhân. Phải lưu ý về các dụng thuốc phản ứng và bị tương tác với các loại thuốc khác. Và cột đừng dùng với có phản ảnh cách dùng thuốc. Bạn phải chú ý hoặc vào trực tiến kiểm tra và bàn thảo với dược sĩ và các loại thuốc men có thể ảnh hưởng nếu thân nhân hoặc bạn bè có ăn kiêng hoặc có tình trạng sức khỏe của cá nhân. Dược sĩ có thể chỉ ra một cách hạn chế của thuốc, chẳng hạn như thuốc uống vào lúc nào và trước khi ăn hoặc sau khi ăn. Chẳng hạn như loại thuốc statin không được ăn bưởi hoặc uống nước bưởi khi uống thuốc này. Cột tiếp theo chỉ đơn giản cho thấy điều kiện mà thuốc uống. Giống như tuyến giáp hoạt động quá mức, cholesterol cao hoặc huyết áp cao. Lệnh theo cột phải có tên bác sĩ kê toa. Nếu là loại thuốc thường và không phải là thuốc bác sĩ ra toa, bạn có thể viết là thuốc thường. Bác sĩ của bạn nên biết tất cả các loại thuốc nào, chẳng hạn như thuốc thường, thuốc bổ, thuốc thảo dược, thuốc cảm mạo, kháng, histamine, thuốc tiêu hóa, vân vân. Bởi vì các loại thuốc này có ảnh hưởng hoặc phản ứng với loại thuốc mà bác sĩ kê đơn khi dùng. Vì vậy, thuốc OTC là thuốc thường nên chưa tất cả các thông tin trong danh sách như là thuốc kê toa khác. Về phía cuối của danh sách là ngày mà thuốc được nạp. Ngày nạp thuốc là khi nhà thuốc Tây ra đơn thuốc cho bạn. Và tiếp theo là nhà tiếp thuốc nạp thuốc. Trong đó, nếu bạn tính toán số lượng thuốc và liều lượng, bạn sẽ thấy khi nào thuốc sẽ hết. Vì thế, bạn có thể nạp thuốc sớm hơn. Và sau đó là ngày thuốc hết hạn, nghĩa là thuốc không còn hiệu quả nữa. Điều tốt nhất là bạn phải bỏ tất cả các thuốc men hết hạn, luôn cả thuốc thường, vì vậy thuốc có thể không còn hiệu quả nữa.
hoặc thuốc không sử dụng trong khoảng thời gian lâu, hoặc thuốc bị mất lạc và sử dụng thuốc không đúng liều. Điều tốt nhất là có thể bỏ các loại thuốc đã hết hạn hoặc thuốc đã không dùng được lâu ngày là thuốc phải bỏ những nơi an toàn và vệ sinh cho môi trường. Bạn có thể tìm những chỗ bỏ thuốc này trên mạng hoặc đôi khi cũng có nơi gần nhà bạn. Nếu những chỗ bỏ thuốc này không có ở khu của bạn, trộn thuốc men cũ với cà phê bột hoặc cát và các phân mèo, để vào bao ni lông, buộc chặt lại và bỏ vào thùng rác. Nhớ là phải xóa bỏ những nhận dạng cá nhân và giấy tờ của cá nhân. Cuối cùng, ở cuối của danh sách là một cột chấm dứt, chỉ dẫn khi nào bạn nên ngừng dùng thuốc hoặc là tiếp tục dùng thuốc. Bằng cách giữ tất cả thông tin này trong một danh sách được sắp xếp hợp lý, và bằng cách là bạn đem theo danh sách thuốc này mỗi khi gặp bác sĩ nếu có thay đổi và bổ túc cho danh sách. Như vậy, bạn có thể chăm sóc cho thân nhân hoặc bạn bè bạn chu đáo hơn về sức khỏe của họ. Như vậy, bạn cũng sắp xếp cho những chuyên gia mà chăm sóc gia đình, thân nhân của bạn bè của bạn làm như vậy. Bạn sẽ cảm thấy tự tin hơn, và gia đình và bạn bè của bạn sẽ thực sự hưởng lợi từ đó.